Mạnh Tiến xin kính chào tất cả mọi người. Hôm nay Mạnh Tiến sẽ hướng dẫn cho các bạn lắp ráp chiếc mixer F4 và chiếc mic BM900 ngoài trang, hoặc mình lắp với mic AT100 hoặc mic BM990 tương tự như vậy để mà lắp đơn giản nhất. Thì hôm nay Mạnh Tiến đã để sẵn trên bàn chọn bộ setup đầy đủ hết một bộ mixer F4 và chiếc mic BM900 gồm đầy đủ hết tất tần tật mà bên Mạnh Tiến đang bán. Vì đầu tiên là em sẽ mở chiếc mixer F4 và em cắm lấy nguồn nhạc này. Đây là cục adapter của mixer F4 này, chắc chắn nó phải có nhá. Thì các bạn sẽ cắm trực tiếp vào đây nhá. Các bạn cắm vào đây, đây này, ba cạnh của nó đằng sau các bạn cắm vào, các bạn xoắn ốc vào bình thường. Đấy, ok chưa? Đằng sau này nó sẽ có một công tắc. Đấy, thì bây giờ mình sẽ cắm điện vào nhá. Mình cắm điện vào. Đấy, mình cắm điện vào mình bật. Đấy, thì mixer này đằng sau nó có công tắc này các bác này, on off này. Đấy các bác nhá, như kiểu nhà mình bật điện ở nhà ấy. Rồi, tắt đi bật lên này. Đấy. Bật lên này các bác này. Đấy, đầy chưa? Thì đèn nó sẽ sáng cả hai đèn, sáng ở đây USB cái nhá. Tiếp theo, các bác muốn hát được thì các bác phải có mic. Thì ở đây sẽ là dây ca lông. Ngoài bình thường cái mic BM900 nó sẽ là cái dây ca lông 3.5, nhưng mà đây nó sẽ là hai đầu đực. Đấy, hai đầu đực. Đấy các bác nhá. Cái kia là một đầu đực, một đầu cái. Thì bây giờ em sẽ cắm mic vào để các bác nhìn nha, cắm mic BM900 này. Đấy. Rồi, em sẽ cắm vào cổng mic 1 và cổng mic 2 đều được với cái mic Acer F4 này các bác nhá. Đây em sẽ cắm vào đây. Đấy các bác thấy không, khi mà em cắm phát điện nó nhấp nháy ngay là mic đã bắt rồi nhá, đã nhận rồi nhá. Thấy không ạ? Đấy, lắp ráp rất đơn giản thôi. Ông bà già 6-70 tuổi vẫn lắp cứ gọi là thoải mái. Tiếp theo là em lắp để lấy cái này này, là livestream và lấy nhạc này. Các bác để ý giúp em, khi mua chọn bộ của em sẽ tặng cho các bác một cái chân 6 ly ra 3.5 xịn. Đấy, ở cái đầu mixer F4 này nó sẽ chữ phone này, các bác nhìn thấy chữ phone không ạ? Đấy, những ai mà không biết về tiếng Anh ấy, đấy thì mình thấy tự nhiên có một cái lỗ, gọi là cái lỗ đi. Nó nằm một chỗ ở đây. Đấy, không động chạm đến ai, mình cắm vào đây. Được chưa? Rồi, cắm chặt vào. Ok chưa? Tiếp theo là mình sẽ, bên em sẽ có một cái dây chia tai nghe. Đây các bác nhá. Dây chia tai nghe này. Đây, cục chọn bộ nhá các bác nhá. Thì cái dây chia tai nghe này bác cắm vào đây của em. Đây, cổng 3.5 này. Được chưa? Một đầu mình sẽ cắm vào dây livestream các bác nhá. Một đầu mình sẽ cắm vào dây livestream. Đây, dây livestream thì bên em sẽ tặng kèm cho các bác cả bộ luôn. Các bác nhớ là cho em đầu màu hồng nhá. Hai đầu này là để làm mát, không dùng đến, bỏ qua. Cắm đầu màu hồng vào đây. Rồi, để tí nữa mình livestream cắm trực tiếp vào cái điện thoại này, âm thanh ra 11, không bị dính tạp âm. Thứ hai là mình sẽ cắm tai nghe mà bên em sẽ tặng kèm cho các bác tai nghe Sony nhá các bác nhá. Đấy, thì hôm nay em sẽ cắm luôn vào cái tai nghe này mà em đang đeo. Đấy, ok chưa? Cắm luôn vào cái tai nghe. Đây, các bác thấy không ạ? Rồi, tiếp theo nữa mình muốn hát làm sao, bây giờ công việc nó rất là đơn giản thôi. Bây giờ đã xong hết từ A đến Z, bây giờ mình chỉ cắm dây lấy nhạc vào xong. Lấy nhạc ở máy điện thoại là một này, máy tính là hai này. Nào ok nha các bác nhá. Đấy, thì hôm nay em sẽ sử dụng một đầu 3.5 này, hai đầu bông sen để em lấy cái điện thoại hôm nay ở một cái chiếc điện thoại cùi bắp thôi, iPhone 6 thôi. Tất cả cái điện thoại lấy nhạc nha các bác để ý này. Đây là cổng LR này. LR này các bác này, cắm vào này, đây là out là ra này, trên này out là ra này, in là vào này, bao giờ in là xin đi học đấy, ngày xưa các cụ dạy đấy, xin đi học đấy, là xin là cứ phải vào đây đã nhá. Đấy, in và L này. Đấy, cắm vào đây. Đấy, còn out nếu mà các bác nào mà thích lấy nhạc ở đây cắm ra loa thùng hay loa kéo tùy các bác nhá. Đấy. Ok chưa? Vâng. Bây giờ là em sẽ bật lấy nhạc ở trên điện thoại cho các bác xem này. Đây. Bây giờ em sẽ bật lấy nhạc ở trên điện thoại cho các bác xem nhá. Chất lượng âm thanh nó ra như nào? Ok chưa? Hôm nay em sẽ camera đây, lấy nhạc của con iPhone 6 này. Đây, bài gì hôm nay cô đơn cuộc vui thế bảo ngắm hoa lệ rơi, hay người tình lại nhớ người yêu đi. Ok. Em sẽ mở cái bài nhạc mà lại nhớ người yêu các bác nghe thử nhá. Ok chưa? Đây, tiếp theo nữa bây giờ là cái điện thoại. Có một cái dây livestream này. Thì bây giờ em chỉ việc cắm dây livestream mà thôi là các bác có thể hát được rồi. Đây là, chính là cái dây livestream này các bác nhá, mà em dây chia tai nghe đấy các bác nhá. Cắm trực tiếp vào cái điện thoại này, đúng đầu màu đen nhá, cắm vào điện thoại. Nếu như ai mà dùng iPhone 7, iPhone 8, iPhone X thì các bác cắm cái đầu Lightning này vào. Nếu dùng Samsung bình thường thì thôi cứ cắm trực tiếp vào nhá. iPhone 7, 8X phải cắm cái này vào. Hiện tại hôm nay em quay là con iPhone 7 các bác nhá. Cắm vào. Đấy. Chắc chắn là các bác đã nghe được ít nhiều âm thanh ở trên này rồi. Đây. Trên này là âm lượng, đây em cắm vào cổng một này, âm lượng mic này, alo 67123456. Đấy là em đã hướng dẫn qua các bác setup để một bộ mà mình hát livestream. Ok, đây bây giờ em sẽ nói qua cho các bác chỉnh nhạc tí luôn cho các bác nhìn luôn nhá. Đây, alo 671234. Đây là chất lượng alo mic này lớn nhỏ alo.
67, cái này là ba lăng này. Các bác cứ để 12 giờ cho em. Ba lăng là để độ cân bằng giữa hai âm thanh của hai loa các bác nhé. Alo 67 12, cái này là bắt. Alo 67, cái này âm lượng của mic này các bác này. Cái này là mic tổng, âm lượng mic tổng này. Đấy, một dàn mixer này thì mình làm chỉnh đi đâu. Alo 67 12. Alo 1234 out in này các bác. Cứ để hướng 12 giờ hết cho em. Alo 67 12 1267. Alo 1267. Alo. Alo 1234 đây. Các bác chỉnh hết để hướng 12 giờ cho em. Mới tập hát cứ để 12 giờ. Sau này mình hát quen rồi, mình ok rồi thì mình tự chỉnh theo của mình. Đấy. Còn cái nút in set này là mình cắm mic gia đình vào các bác nhé. In vào like là ra, like vào in ra đều được nhá. Tiếp theo đấy, cái này cổng hai cái cổng mic này giống y chang nhau. Còn alo 67 1234 56. Cái này là nhạc tổng, khi mà các bác cho nhạc lên này, alo nhạc tổng và mic tổng lên luôn này. Đây. Còn cái này alo 67 12, cái này là alo 67 12, các bác cứ để 12 giờ cho em. Alo 67, alo 1234, đây là âm lượng của tai nghe này. Ghi chữ phone là âm lượng của tai phone này. Đấy, cô delay và reverb. Đấy, delay và reverb các bác để 12 giờ cho em nhé, để mà vang ít vang nhiều là do cái này nhá. Đấy, nút 48V các bác nhớ bật nhá. Bật lên là mình không bật nút 8V là không hát ở đâu nhá. Ok. Em sẽ test thử một đoạn các bác nghe thử xem chất lượng âm thanh như nào nhá. Alo 67 1234 56. Ai mua hàng thì để lại số điện thoại hoặc liên hệ với số 0979 592 666 các bác nhé. Đây, hát thử đoạn này. Vì sao anh nhớ em thế này, thương nhớ đong đầy trong lòng mà. Buổi chiều còn gặp nhau đây mà đêm đã nhớ như vậy. Em ơi em có hiểu có hay, tình anh như núi cao biển rộng, gom bốn phương trời xây thành lũy. Biển trời nào mà không say, thì xin em nhớ cho rằng em yên nhiên chiếm hưởng hồn ai. Vừa rồi là em đã test và lắp trực tiếp luôn chiếc mixer F4 và chiếc mic BM900. Đấy, ngoài chiếc mic BM900 hoặc là các bác có thể lắp ráp với chiếc mic AT100 hoặc chiếc BM990 bên em đang bán. Chọn bộ này là 1.690.000 này. Bên em sẽ tặng đủ đầu mic này, dây kết nối đầy đủ này. Tặng thêm cho các bác tai nghe Sony để kiểm âm này, màng lọc âm này các bác này, màng lọc âm này, chân kẹp bàn đầy đủ hết từ A đến Z luôn nhá. Mua về chỉ việc hát nhá, miễn phí ship cho các bác toàn quốc các bác nhá. Các bác mua hàng thì xin để lại số điện thoại hoặc liên hệ với các số điện thoại 0979 592 666 hoặc website Mixthuom giá buôn, tất cả đều được bảo hành 1 năm lỗi đổi mới cho nhà sản xuất các bác nhá. Hoặc hotline 0979 592 666. Nếu ai muốn mua xỉ thì lên gọi lên số điện thoại 0938 458 179. Cơ sở của em là cơ sở 1 là ở 99 Lê Đình Cẩn, thành phố Hồ Chí Minh. Cơ sở 2 ở 258C Bào Hom các bác nhé. Ai ở Sài Gòn qua trực tiếp mua và muốn làm tổng buôn xỉ thì cứ liên hệ với Mạnh Tiến nhé. Một lần nữa Mạnh Tiến xin kính chào và hẹn gặp lại các bác. Xin chào.